À, sai sai sai. Em 60 60 60. Chạy vậy. Cho nó giết ngay thằng cho chạy nó gỡ bom luôn. Thử gỡ kịp không? Thử hết 1 phút qua bom. Chơi chúng nó. Ra có một thằng xuống A bên đây đủ được. Mí nhỏ núp, mí nhỏ núp. Xuống mí nhỏ. Cái chân đấy tránh rồi. Hả? Cái nửa A một. Đây Nó ăn nhau rồi. Chạy đi. Làm tốt lắm. Đồng ý. Đi cống. Sàn ngầm 2, sàn ngầm 2. Chết. Lên. Ra có một trống trên A trống ấy. Rào trái 1C, rào trái 1C. Mí nhỏ 1. Đi gần A1, Có định mệnh cho bắn 2 nữa. Thằng ấy một máu, còn 1 máu nữa. Review đầu cảnh đó mà. Chết. Hai thằng 1 máu luôn. Dao kìa. Điều khiển một. Chạy xuống rồi. Xuống à. Lựu đạn nè, né đi. Ra gì á? Khói nè. Bóc xà để sao ấy. Mù nè. Xa. Móc càng. Mẹ bắt cả trường thật. Thuê chỗ ở sàn mình rõ như thấy cái chạy ạ. Hai thằng trúng chân nó mới đau chứ. Ông đuổi tao mới có 30 mấy tuổi của ông. Nhưng mà mình sẽ đặt tên nào đấy. Ông quê đấy. Lời ạ. Ông 30 mấy tuổi của ông. Ra trái. Mít nhỏ. Thấy chưa? Biết chết rồi đấy. Khói nè. Sàn bắn ra lên đi. Có đồng đội keo rồi. Đen 1. Đen một, B1. Em trừ 50. B2. B2 một thằng VA nữa. Đăng kê cuối B. Thầy với A chúng giết mẹ thầy với A đi. Thằng đẹp trai chỉ là 43 ấy. Một yếu rồi. Điều khiển A1 Đen kìa. Lựu đạn nè, né đi. dưới A1 nhảy lên cống rồi. Hai yếu à. Vô sàn không làm kê với A lên. 3351 sao trận này bắn nhiều sát thương thế nhỉ? Huy dùng màn 240 hay 360 Huy. À 175. Một. Có về phải mà. Có 175 thôi. Ra đây. Khói nè. Hình như CF chỉ hỗ trợ cho 144 thôi mà. Ôi dưới A 150 thôi, cầu thang phải. Tên nửa. À dưới A2, dưới A2. Dưới A2 rồi. Tên nửa một tên điều khiển. Bỏ cái nhỏ đi. Đóng người cam rồi. A lên sàn. Về sàn đi, về sàn Thanh. Sàn một trong sàn. Chết. Nó hết đạn rồi. Để 88 nó được xăm à? Cuối bên gặp. Dưới chân điều khiển. Em bé trừ 48 nhé. Vào rồi cuối. Mấy nhỏ một ngày lên rồi. Cái nhà mà.
Vào trái. Má Khó đâu nè. bê. Xài ép bên này, có phốt hay sao? Việt A 2. Vừa bò thì nó lại ra. Hài không? Thùng 6 kìa. Cuối B2, cuối B2. Sàn móc. Tàn Xe móc. lưng, xe lưng. Ai ở sau lưng chú kìa? Cống ra. Đâu? Về bồi. Ai? Ai dám ở sau lưng? Cống ra chưa mà. Cống. Đúng rồi, giữa rào nó ngắm này, bắt này. Bắn nó vào đây, tôi... Trái trái ở giữa rào kìa. Khó nè. Tiểu đa 1, tiểu đa 1. Tiểu đa 2 rồi. Lựu đạn nè, né đi. Nó trong phải về. Về nó kê cả một cao về nữa. Cao bơi bóng mà. Ra một này, về lính nhỏ, ra. Thằng này dưới A. Mù nè. Đã đặt bom ở khu B. Eo ơi sợ thế. Đúng là trẻ con dọa áo khác. Chắc là cái gì? Một C kìa, thằng limit 1 C này. 99 này. Khó nè. Chưa có biết phải. Má tôi đéo thấy. Là cái gì? Đó tôi vừa bắn kia xong tôi vừa bắn ngay cho cái thằng ngay xe bên nữa. Sao đây còn? Từ thao kìa. Thao phân đi. Dạ, còn nó bức tranh còn nữa kìa. Rào trái. Rào trái một. Ô cửa sàn trái á. Quá bình thường. Đi sang. Cũng tạm được. Mày hay dưới A lắm. Điều khiển đi. Lựu đạn nè, né đi. Xuống đi. Xuống rồi. À. Bính nhỏ ép kìa, đừng mê ép, bính nhỏ ép. Trả đi. Đừng mê ép luôn, đừng mê ép. Em mới nhỏ kìa. Khó nè. Vậy luôn bắn con chết hai thằng luôn. Tôi bắn chết là cách em. Clip với ép đường B mới biết nhỏ. Gần chiếm lại đi kìa. Đắp vào lát ra. Lựu đạn nè, né đi. Dậy xa đi à. Làm sao đây? Đó lúc biết nhỏ. Đã nhờ. Bính nhỏ kìa. Mẹ lúc nói.
Giữ đi đừng đẩy vội. Phải sàn bắt. Đâu san. Đủ 2 cú B. Hai cái lưới cú B. B 2 cái lưới. Ok bên phải á. Còn cái Tôi biết con Thùng 4 sau thùng 4 nhá. Cầu thang. Mẹ cống một. Giật cho mình. Đi phải nó bắn cọp à? Chỉ bắn cọp à? được đấy. Để qua đây 4 5 được rồi. Sang kia chơi zoom với vịt vui vẻ anh. À thôi, anh bắn zoom bắn xong rồi. Giờ anh đi bắn C4 rồi. Còn nó lúc coi bắn ghê quá. Lựu đạn né đi. Khói nè. Kịp nhảy xuống A nữa. A bỏ kìa. A xuống rồi. Bình thường. Bom E nè. San một. Tên nửa một đầu thằng Bỏ A là dở rồi. tên nửa hai. Cầu thang phải một thằng. Ui nhá. Giờ đã một tên. 29. Bắp này bắn sao được AK. Tập qua một tên. Mà 4 đi. Này sao bắn AK? Đây, chạy qua trước đi. Lựu đạn né đi. Tao đi nhỏ lắm mồm chắc. Má nó bể đầu tôi trước rồi. Thấy hùng thì chết tôi luôn. Cái nhỏ vô. Chết. Khói nè. Phải một máu á. À không phải. Nó tính bom. Điều khiển B2. Có chừng nửa bình. Vào. Em bé. Đúng rồi. Điểm B2 nhá. Ngắm một tay. Vào. Đủ với A2 kìa. A còn với A còn. Cuối B vào 2, cuối B 2. B đủ 2 à? Đây, cuối B này. Viên đạn. Mu nè. Lựu đạn né đi. Bắn sàn anh em. Khói nè. Cho lên cống quá nhở. Sàn hai một mồm. Lên không? Lên cửa sàn 2 còn một máu. Chết. 2. Ngon. Luôn tướng anh ơi. Lui được bạn. Điều khiển A. Điều khiển A gớt rồi. Điều khiển A1. Ra chỗ cầu thang. Mày. 30 chết, còn chưa 50 đó, còn nữa A bình đó. kìa. Cứ ngồi im dưới A đi. Rồi limit nữa bình đó. Đồng đội một máu cuối A dưới A nhá. B kìa, chừng 50 rồi. 50. Sàn. Đó 50 luôn. Phốt sàn AK. Đồng đội một máu. Chưa 47 kìa. Nhắm lưng vào. Không biết chạy chưa nhá. Đúng à? Chưa. Có xuống không?
Quay lại sàn. Kìa. Hát san. Thằng này chỉ 20 nữa. Nó có 1 C ạ. Tôi bắn 50 nữa, ai biết đâu, ai bắn nữa tôi đâu biết. Nó đúng 1 C thôi. Hơi đen thôi. Lựu đạn, né đi. Bắn sàn đi. Khói nè. Tôi B2. Tôi B, bắn tôi B, thằng mập, bắn tôi B thôi. Bắn cô B, mấy nhỏ bắn cho. Ui bạn ơi. Bắn phụ sàn đi. Bây giờ hay rồi. Xả lên này, thùng dài này. Mu nè. Hay. Sàn còn. Còn công rớt. Quá bình thường. Cái gì với vai đúng nhỏ, đúng nhỏ. Cái này đúng nhỏ. Một máu rồi. Gì hoa tôi bắn được mấy. Tôi bắn 3 máu. Lựu đạn, né đi. Khói nè. Chưa đóng một. Mu nè. Cho tôi lên. Nhảy ơi. Quá bình thường. Chết rồi. Lên lại. Cùng 1 C. Đây, cắm nhỏ đây, bắn nhỏ vào đây. Đừng có mê được cuối 1 C á đâu. Vẫn điều khiển kìa. Khẩn kia đi khẩn điều khiển. Toàn kiếm 1 C. Ui sửa lốt rồi. Cứ để bụi. Lựu đạn, né đi. Xuống à. Khói nè. C kìa. Ôi sao có hay nó có biết là tôi bắn đi. Một máu được khỉ na, Của B mò này. Khỉ na một máu thôi. Chết. Của D 2 mò. Sàn một trong sàn, giữa sàn. 1/60 nhá. Mít nhỏ 1, mít nhỏ vào. Của B còn 60, của B 60. Mít nhỏ vào. Chết tôi luôn rồi. Nhỏ kìa. Nhỏ một cú đâu. Chỉ 50. Lễ hội quạt. Nhỏ cho. Cô B, Hai cô B. điều bình rồi. Cô B chơi 27. Cao B rồi. 1/1 C 1/60. Ngồi im. Một C đánh 1 C. Cho lên đi cống nhanh phát. Lựu đạn, né đi. Tuyệt vời. Tuyệt vời. Bê đông ấy. Sang phải là nó đây. Bên phải. Đường B để Điều khiển B2 đủ đấy. Khói nè. Mu nè. Trận này bắn toàn một máu. Con PLS này chào ạ. Cống lại với. À đâu qua một, qua một. Bắt tôi bắt.
AK ngon vậy mà nói bắn AK không được. Sàn qua một rồi. Trong sàn lên này. Khói nè. Có B1. Điều khiển B. Lựu đạn, né đi. Đừng có một cái nhỏ một. Đừng với cái phải, đừng với hai. Mù nè. Ai ngoài vào đi, ai ngoài vào Một đi. C này, trên lưng một C. Đừng với hai, chưa vào đâu. Sàn một ép lên đi. Còn anh B đó. Còn nốt trận đi em vào thế slot treo rồi đó. một chim nhỏ nữa, hai sang nữa, tâm C4 Sàn lò một à. Quá bình thường. Sàn nó con. Limit một C nhá. Với phải luôn, sàn cho mình luôn. màng như phát chết mà nhanh thế. Còn slot nó nào anh? Màng như phát chết mà nhanh dưới ơi. 175. 175 hả? Nó treo à? Đây đấy bắn không? Tôi treo rồi. Không thể này. Theo số tay nhá. Bạn nào ấy? Tôm. Tôm. Ra cho xa. Mà cho nó ra đây. Nó treo cho nó ra đây, Cứ đây. Chờ tí nhá, tôi đi đái cái. Tôi đái cái nhá, chờ tí. Ok. Đái xong rồi. Chủ nghĩa nhá. Ok. Chân mít. Đầu trái. May quá bây giờ mới vào trận, mình đi đái hợp lý. Khói Đâu nè. rồi? Nhà B. Vào B này, đồ vào B này. Mong mít. A2. Cuối B.
kìa. Của B kìa, còn Của B chết. Cuốn nha. không biết một. Rồi, chỉ 40. Không biết đâu ai là cuốn. Không biết rồi, không biết. Chạy về, chạy về. Bốn cái đầu quá đẹp. Đâu á? B nó B. Khói nè. Đi, coi thấy nó không thấy đâu. Còn B là một thời đi thôi. Không được cú sát A mà bắn. Rồi bóng A rồi. Ở đây không rồi. B2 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 Rồi bóng cao A rồi. Không ra mít. Mương nè. Ali. Ania rồi. Nối em. Lựu đạn nè, né đi. Đang cầm bom, từ từ. Nó. Trong cùng hồi sinh. Học sinh nó hai. V2 kìa. Xem cầu hộ Phan. Ây da, bể đầu tôi luôn rồi. Đủ là gì? Một hai kìa. Lên. 12. Đây. Có khác. Đang hơn người. Đang đấu. Chạy tôi đứng đi cam đợi tôi đâu trở lên đâu. Khói nè. Không biết. Rồi, ngồi cầu 2B. Ây da. A1. Ghê thế nhỏ. Càng thế. Không biết một đây. 93 rồi. Không biết hai. Biết bóng ai. Đầu mình 2 1 1. Sắp. Cô phải. Giật trái. Bắn khe bề nha, nó bắn cầu 2 nó bắn cầu 2. Đừng ra bề sớm, nó bắn cầu 2 nó khó ra đây. Biết cho mình móc. Đây, lỗi thế nhỏ. Hỏi lắm không biết. Khói nè. Hoàng không? Một mồm, kêu trong bên một mồm. Nó đâu không? Chạy về cái đoạn lối B rồi. Nó phòng cứ bể nha. Ôi địt mẹ. Hồi sinh trái đâu. Chết. Qua chết rồi. Ga bay là. Anh Dâm chuẩn lên Gabi mà flash. Vào đây. Phải lăn lỗi. Thằng đúng một máu, thằng đứng trong bên một máu. Sang B kìa. Lấp thùng B. They always, well, first of all, they should be arrested, but You can take pictures of your son's Yeah, penis yeah. to show me? Yeah. they say,
A Thank lot of God. these guys go, "Oh my God, look at him! He's got a gigantic dick," but they say like the dick for some reason on every baby looks big. Right. Well, because they're so tiny. Yeah, that they yeah. look So big. But not only that, they're hormones that are in the mother's bloodstream at the time of birth that cause that. Well, thank God Gilbert's wife had one big dick in her. So, did he have? Did when you looked at your son's penis, did he have better length or girth? Yes. What did you observe? See, that's why I like being so short. It makes my dick look bigger. Yeah, it's like when a midget jerks you off. Robin, you make a good point. Why don't we take those hormones that these women have when they give birth so that our penises could look bigger? You know what I mean? You just want to take cosmetic hormones. You say if there's a hormone that the woman releases when these babies are born to make their penises look big, can't they take that hormone and rub it on my penis? Sure. Well, I think if they were rubbing your penis, it would get big. Right. Now, Gilbert, how big is your daughter's penis? She was well hung, too. So, do you like having a boy better than a girl? Is there a difference? I haven't figured it out yet. Right, you're not that Did you involved. like the first kid, and that's why you decided to have a second one? I don't know. My life just happens around me pretty much. Now, you don't wear contraception at all when you were with your wife? You always bareback? Yeah, I guess so. Yeah. So, is there a chance you could have a third child and a fourth child? I mean, are you taking any precautions? Oh well, not. I can't imagine having more than this. I mean, you have a small apartment with Yes. with lawn furniture in it. I mean, what are you going to do? I mean, With a cardboard box for a bed. Yeah. He'll have a bigger apartment after he makes $8,000 at Caroline's this week. That's right. You are going to Caroline's. See Gilbert Gottfried this Thursday night at 8 o'clock at Caroline's on Broadway in Manhattan. For tickets, go to carolines.com. For additional tour dates, go to gilbertgottfried.com. What's going on at gilbertgottfried.com? Any big news over there? Have you seen it? Do you know? Are you selling something on there? Do you have some new item? Maybe? Yes, it's a very new item. It's only about 5 years old. Gilbert Gottfried Dirty Jokes. Which, by the way, is funny. Have you ever seen it, Yes, Howard? It's really funny. As a matter of fact, I had Jackie the Joke Man Martling on the phone this morning, and he has an iPhone application where you can get his jokes right over the iPhone. I'm wondering if you're thinking of branching out into I'll that. have to ask Artie about this. Yeah, he heard about Gilbert could put his DVD on an iPhone, but he'd have to pay Joey Bishop $80,000 for every joke. This is the best thing that ever happened with the Artie thing. Because when I used to ask him all the time, when I was first making the DVD. And Gilbert would call me up with his then girlfriend. Yes. Because he knew I put out a DVD, which quite frankly was successful because I plugged it on your show. Okay. Yes. So Gilbert's like, Gilbert's wife says, "Listen, I know your DVD was successful. Can me and Gilbert conference call you to talk about the business of DVDs?" I said, "Sure." So then they used to call me. So. And then his advice was always like, well, you should put a bunch of jokes on it, not just one or two. And you use the ones that work really well, not the ones if bombs. Don't put those on. Oh, shit. Good advice. So then you'd have none on. Right. And then, and the greatest part of the whole story is they started showing the Dirty Joke DVD on Showtime. Right. So I was here waiting backstage. And Artie walks by and he goes, "You know that Dirty Joke DVD you did? It's on Showtime. How'd you get it on there?" And I just hit the floor. And Artie was like, "Go fuck yourself." And walks off. That's how Gilbert helped me back. Gilbert, I said, "Gilbert, can I have some advice now?" And he went, Gilbert, are you still on the Jay Leno show? I know that he ended his show. Now, Will you be going to prime time? You were a regular guest on there, and Yes. you used to do comedy bits with him. Yes. When was the last time you were on his regular Tonight Show? That was just a few days ago. A few days ago Yeah, you like were last week, I think I was on. You were on last week? Yeah. You don't remember if I you were on? don't remember exactly. I mean, it was pretty. Yeah, I think it was last week. I mean, I would assume you remember going to California to do the show, right? Yeah, So it was last week, early last week. You think that was? You mean you are so busy and with your schedule, I've you got don't remember such going. a hot career. You mean you don't remember the day you were on the Tonight Show? Yeah, I was last Mr. week? Spock. I guess. Oh, you played Mr. Spock. Yes. I bet you were terrific. in Yeah, that. I was great. "Spock, you're half Jewish, remember?" Has Jay indicated to you that he would like you to appear on his new show, his primetime show? Hasn't said anything yet, so Nothing. we'll If just he see. said it, Gilbert,
how would he sound? Well, I was just wondering. Always fun having you. Does he ever contact you personally? Does he ever say to you, "Gee, thank you, Gilbert, for all the years that you came on my you're just show"? a wonderful guy. Just I'm talking to you. I would guess he's never even had any personal interaction with you. No. Yeah, that must make you feel good. Yeah. After I all just that wanted time. to see how you're feeling. Are you doing anything to keep your romance alive with your wife? Because I know you had. Yeah, he's not coming home. He's not coming home every night. I know you had a horrible sort of courtship with your wife. You never took her anywhere. Yeah. You never took her to dinner. No, I think we went to McDonald's once. Yeah, I mean, but it was literally, I once suggested that Gilbert take his wife to a high-class restaurant. He looked at me like I was from Mars. Like, why would I do that? The next day he called you up and said, "Is the Burger King on 38th Street open?" Are you remaining interested in your wife sexually, or after the kids, do you notice a difference? I'll have to see now. You haven't had sex with her since your son? How old is your son, Max? Just like days. Oh, you're kidding. Yes. Oh, I thought he was 42. Yeah. Days ago, your wife gave birth. Yes. Were you there? I was there for the first one, not for the second. See, I like that idea of, like, I don't smoke, but I like the idea of the guy in the waiting room with the cigarette, pacing back Like and Ricky forth. Ricardo and Yes. Fred Mertz. Was it the worst thing in the world to see the baby come out? Did it gross you out? Or is it not even that so much? It's just that you just don't even want to be observed by doctors. I don't want to be observed by doctors. Right. I don't want to be a observe coach. childbirth. You don't want to be a coach and like help your wife out by saying romantic things to her. I mean, I imagine a very dysfunctional relationship. I don't like childbirth, even when it's like simulated in like sitcoms. Right. Yeah. So when Jennifer Aniston had the baby, you didn't watch? Yeah. Like, Gilbert wanted to be there for the birth of the second kid, but she wasn't born at Yuck Yucks in Toronto. So did you wait in the waiting Yes, room? You yes. did. Was your Much wife better. Was your wife upset with you? Like kind of disappointed? Like, Gilbert, can't you be there for me just once? No, when I was in the waiting room for the first one, it's like I was like getting dizzy, looking around the other direction, and finally, like the doctor came over and put a wet towel around my neck, thinking I was going to pass out. You fainted like Ralph Cramden. I don't understand something. Your wife must have said to you, Gilbert, it would be comforting to have you in there with me. Yes. Right? Yeah, but she learned after the first time. She knew not to even bother with this time. And be honest. Are you going to get a paternity test to make sure it's yours? No, I mean, why not? Why not be safe? I mean, do you ever question your wife and say, is it possible this isn't my child? Why it looks like the UPS man. Yeah. But okay, so now it's exciting. You have Max, and your daughter's name is Lily. Lily. So Yeah, you like Lily. Lily's Yes. how old? 2? Yeah. does she know that you're her father? Like, does she call you Dad? Daddy? Oh, yes. So as a someone matter calls of you fact. Daddy. Yes. Wow. Yes. Wow. Okay. And Yeah, you roll her Yeah, I around thought and one play kid with named her? Lily, one named Herman, one named Eddie, Grandpa. One named Carol. Do you like being a dad? I mean, is it something you relish? You Is enjoy she- the kids. is Yeah. she Depends apple on of the your day. eye? Yeah. Yeah. It's hard, right? But do you play with them? Do you interact with them? Do you No. spend any time at all? I'm saving all this for 60 minutes. I imagine you're a very removed dad. Yes. I would think that would be your father was with you, and you will carry on that tradition. Does he Carry on have- the Gottfried tradition. Does he have I'm not paying for anything. a little room in the apartment that he stays in? Don't bother Daddy, he's writing. I saw Max at a nursery steal some ketchup packets. Who do you like better, Max or Lily, when it comes down to it? Yes. Yes, both. like- All right, listen. Gilbert Gottfried is going to be this Thursday night at 8 o'clock at Caroline's on Broadway in Manhattan. For tickets, go to carolines.com. For additional tour dates, go to gilbertgottfried.com. Hey, Howard, I think... Will Gilbert teach his son to toss a ball? And I hope not. He'll toss like Gary. Do you know how to throw a ball at all? Oh, I don't know any sports. Right. Yeah. So you're not really going to be involved in Little League or something like that. He threw out the first pitch once at a women's softball game. Is there anything besides getting free coffee and water that you can teach your son? That's getting a free syrup bottle. How to network with Bill Cosby on the set. By the way, your young son, Max, is on the phone with us now. Making his first radio appearance. Let's talk to him. Okay. Baby Max, hi. How are you? When I grow up, I'm going to be an